Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp. Mình sẽ làm món bánh tiêu cấp tốc 15 phút với cách làm chưa ai chia sẻ. Phần bột bánh sau khi chiên xong phồng to, rỗng ruột và có rất nhiều rễ tre. Theo cảm nhận của Hana, bánh này ăn rất giống bánh tiêu mình ủ bột thông thường. Tuy không ủ bột nhưng mà bánh ăn mềm dai, không bị khô cứng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Phần sữa trong công thức này, Hana sử dụng 160g sữa ấm khoảng 35 độ C, thêm vào 35g đường cát và 6g bột nở. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên, giúp cho bột nở tan đều hơn một chút, mình làm bánh không bị lỗ chỗ những đốm nâu. Thêm vào 25g sữa đặc có đường, 1/2 muỗng cà phê vani và mình cũng khuấy đều hỗn hợp này, sau đó để qua một bên. Bột trong công thức này Hana sử dụng 200g bột mì đa dụng. Để cho bánh được mềm dai mà không bị khô cứng thì mình dùng thêm 40g bột nếp, 10g sữa bột. Sau khi rây đều tất cả các loại bột với nhau, phần sữa cô bác, anh chị và các bạn nhớ thêm từ từ vào. Mình đừng cho vào một lần, kẻo bột bị nhão. Mình sẽ dùng phối dẹp hoặc là mình có thể dùng đũa để trộn bột, giúp bột không bị dính tay, vì phần bột này hơi nhão chứ không khô. Sau khi trộn đều hỗn hợp bột và sữa thật là hòa quyện thì mình sẽ cho ra bàn để nhồi. Nhồi bột thì mình sẽ dùng dầu ăn để chống dính. Cô bác, anh chị và các bạn đừng sử dụng bột, vì nếu mà mình cho bột khô nhiều quá, một chút bột bánh sẽ bị khô, không được mềm. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa dầu chống dính vô tay cho kỹ. Mình sẽ dàn phần bột này ra, sau đó ấn xẹp và gập bột lại làm ba theo chiều ngang và chiều dọc. Mình sẽ gập bột như vậy khoảng 3 phút cho tới khi bột tương đối mịn. Nếu bột bị dính thì cô bác, anh chị và các bạn có thể áo thêm một ít dầu ăn. Sau 3 phút thì phần bột bây giờ đã tương đối mịn hơn và không dính tay, thì cô bác, anh chị và các bạn thêm vào bột một muỗng canh dầu ăn và tiếp tục nhồi bột thêm 3 phút nữa.
Tổng cộng thời gian mình vừa gặp bột vừa nhồi như vậy khoảng 6 phút. Mình làm theo cách này thì phần bột rất là dễ nhồi, không bị dính tay. Sau khi nhồi bột xong, mình sẽ lăn dài khối bột và chia đều ra thành 10 phần bằng nhau. Sau khi chia bột xong, mình sẽ vo tròn từng khối bột lại bằng cách mình sẽ dùng mu bàn tay vừa ấn vừa đẩy nhẹ phần mép bột vào chánh giữa. Mình làm như vậy cho tới khi mặt bột láng mịn thì mình sẽ túm tròn khối bột lại. Phần này cô bác anh chị và các bạn để ý, mình túm kỹ mép bột để một chút mình chiên bánh không bị xì. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết viên bột cuối cùng. Và mình sẽ lăn mè từng viên bột, bắt đầu từ viên đầu tiên. Sau khi lăn mè xong thì mình sẽ cán bột. Khi cán bột thì cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng bột để chống dính. Mình sẽ làm kỹ, vì nếu mà mình áo bột không kỹ một chút, phần bột này dính xuống bàn, khi chiên bánh dễ bị xì. Mỗi chiên bột thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ cán thành một hình tròn, có đường kính là 10 cm. Khi cán bột mình cũng đừng dùng lực mạnh quá, mình chỉ cần nhẹ nhàng đẩy bột là được. Cán bột xong thì bọc kín bột lại để tránh gió vào làm bột khô và để qua một bên. Lúc này mình mới đi đun nóng phần dầu ăn ở lửa vừa. Nhiệt độ để chiên bánh tiêu thích hợp nhất là Hana thấy khoảng 180 tới 190 độ C. Nếu không có nhiệt kế, khi tạo hình cô bác anh chị và các bạn nhớ chừa lại một ít bột. Nếu mà mình thả bột vào dầu, nếu bột nổi lên sau vài giây là dầu đã đủ nhiệt để chiên. Viên bột nào tạo hình trước thì mình sẽ đem chiên trước. Cho bột vào dầu để khoảng 5 giây, sau đó dùng giá đẩy nhẹ cho phần bột nổi lên. Cô bác anh chị và các bạn chỉ cần dùng giá múc dầu và xối lên mặt bột cho tới khi bột phồng to và không còn nở nữa. Khi bột đã nở đủ hết cỡ và không còn nở nữa thì mình sẽ dùng giá để lật và chiên bánh cho tới khi dàn đều hai mặt thì vớt ra. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới hết phần bột còn lại. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm đúng như những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ có món bánh tiêu cấp tốc, phồng to, rỗng ruột và có nhiều rễ tre để bánh không bị xẹp. Khi chiên xong, cô bác anh chị và các bạn đừng để bánh nằm, mình hãy dựng đứng bánh lên. Và đây là 10 cái bánh Hana chiên, cái nào cũng phồng to và rỗng ruột. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích cách làm vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ này. Nếu thích, vui lòng cho Hana xin một like, một đăng ký và một bình luận để giúp cho kênh Hana được phát triển và tiếp cận với nhiều người. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.